Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong chủ đề kể chuyện đêm khuya, mình sẽ đưa các bạn bước vào một thế giới ngôn tình đầy kịch tính và cảm xúc. Bạn đã bao giờ tự hỏi, nếu được cho một cơ hội để làm lại từ đầu, bạn sẽ chọn tha thứ hay trả thù? Hãy gặp Nam Cẩm Bình, một tiểu thư tài hoa của phủ tướng quân, người từng sở hữu mọi thứ, gia thế, nhan sắc nghiêng nước nghiêng thành và một hôn sự tưởng chừng là định mệnh. Nhưng tất cả sụp đổ chỉ trong một đêm, khi phu quân của nàng, Tân Khoa Trạng Nguyên Lý Mặc Bạch phản bội, đẩy gia tộc nàng vào cảnh tan nát, còn nàng thì chết thảm nơi đầm nước lạnh giá. Nhưng số phận chưa dừng lại ở đó. Trời cao ban cho nàng một lần trọng sinh, đưa nàng trở về đúng ngày hắn quỳ xin cầu hôn. Mang trong tim ngọn lửa hận thù cháy bỏng, nàng từng bước lên kế hoạch, quyết tâm khiến kẻ thù thân bại danh liệt, đòi lại công lý cho gia tộc. Nhưng giữa lằn ranh của thù hận và âm mưu, liệu một tình yêu chân thật có thể nảy mầm từ đống tro tàn? Hãy sẵn sàng bước vào một câu chuyện đầy drama, nơi trả thù sắc bén đan xen với tình duyên nghiệt ngã và sự tái sinh mạnh mẽ. Chào mừng các bạn đến với Hận thù dưới áo gấm của Tiểu Hy. Chương 1, lửa hận trọng sinh. Nha hoàn của ta đã giả mạo thân phận tài nữ của ta và nảy sinh tình cảm với Lý Mặc Bạch, người đang tạm trú tại phủ tướng quân, rồi lén lút mang thai. Lý Mặc Bạch sau khi thi đỗ trạng nguyên liền đến phủ cầu hôn tài nữ, phụ thân tưởng tài nữ ở đây là ta, liền chấp thuận. Nghe vậy, nha hoàn tuyệt vọng nhảy xuống giếng tự vẫn, một xác hai mạng. Đêm tân hôn, Lý Mặc Bạch phát hiện ta không phải nàng ta, nhưng không biểu lộ gì, âm thầm điều tra, cho rằng ta vì ghen tuông với nha hoàn mà bức chết nàng ta. Suốt 10 năm, hắn ta mượn thế lực của phủ tướng quân mà tiến bước, bề ngoài đối đãi với ta ôn nhu, nhưng khi phủ bị cuốn vào án phản nghịch, hắn ta lại thừa cơ hãm hại, khiến phụ thân ta chết oan, cả gia tộc bị lưu đày. Ta cũng bị hắn ta hành hạ, giữa trời đông giá rét, bị ném xuống đầm lạnh mà chết đuối. Khi mở mắt ra lần nữa, ta đã trở về ngày mà hắn ta đến phủ cầu hôn. Cảm giác lạnh thấu xương và ngạt thở gần kề cái chết dường như vẫn còn lưu lại trong cơ thể, khuôn mặt ta tái nhợt, răng khẽ run, im lặng nhìn vào khuôn mặt trẻ trung trong gương, âm thầm tính toán cách giết chết Lý Mặc Bạch. Ta biết hôm nay hắn ta sẽ đến cầu hôn. Cờ trống rộn ràng, làm ai ai cũng hay biết. Mọi người đều nói, Tân Trạng Nguyên vừa nhìn thấy tiểu thư phủ tướng quân liền đem lòng yêu mến, ấy là mối duyên trời ban. Nhưng thực tế, người mà hắn ta say mê ngay từ đầu lại chính là nha hoàn Kinh Tức bên cạnh ta. Lý Mặc Bạch có chút quan hệ họ hàng xa với nam gia ta, cho nên trong thời gian hắn ta lên kinh dự thi, đã ở nhờ tại phủ tướng quân. Phụ thân ta quý trọng tài năng của hắn ta, đối đãi hết sức cung kính. Đại ca ta cũng từng nhắc đến hắn ta, nói rằng hắn ta có tài năng Trạng Nguyên. Kinh Tức nảy lòng tham, giả mạo thân phận của ta, nhiều lần tiếp cận hắn ta. Hai người nhanh chóng rơi vào lưới tình, thậm chí còn có cả hài tử. Ta không có tình cảm gì với Lý Mặc Bạch, nhưng biết rằng đây là mối hôn sự tốt. Trạng Nguyên trẻ tuổi, tài năng trời phú, lại thêm phụ thân ta che chở, tương lai ắt sẽ rạng rỡ. Gia cảnh hắn ta nghèo khó, trong nhà chỉ có một mẹ già, dù xét về mặt nào cũng phải dựa dẫm vào phủ tướng quân, chẳng ai dám làm ta chịu thiệt. Vì vậy, khi phụ mẫu hỏi, ta đã đồng ý hôn sự này. Nhưng lần này, khi Trần Nhũ Mẫu bên cạnh mẫu thân đến tìm ta, lại nói Lý công tử muốn cưới nha hoàn Kinh Tức bên cạnh tiểu thư, phu nhân bảo tiểu thư tự mình quyết định. Lập tức, ta biết Lý Mặc Bạch đã trọng sinh. Kinh Tức đã xin nghỉ bệnh 3 ngày, thực ra là vì thai tượng không ổn định. Nàng ta không dám làm việc nặng, cả ngày nằm trên giường, bỏ lỡ cơ hội giải thích với Lý Mặc Bạch. Ta dẫn Trần Nhũ Mẫu đến phòng tai để tìm nàng ta, lúc này nàng ta chưa lộ rõ bụng, chỉ là sắc mặt không tốt. Ta nói, Tân Trạng Nguyên muốn cưới ngươi. Nàng ta lộ vẻ kinh ngạc vui mừng, lại ngượng ngùng không biết làm sao, không dám nhìn vào mắt ta. Nàng ta rất sợ ta hỏi về chuyện giữa nàng ta và Lý Mặc Bạch. Nhưng ta chẳng hỏi gì cả. Ta bảo nha hoàn khác là Minh Thiền trải đầu trang điểm cho nàng ta, rồi dẫn nàng ta ra tiền sảnh gặp khách. Lý Mặc Bạch thấy nàng ta, trong giây lát ngây người, rồi mắt đỏ hoe. Hắn ta đã 10 năm chưa gặp lại nàng ta. Nhìn về phía ta, ánh mắt hắn ta tràn đầy thù hận. Lòng hận thù của ta không kém gì hắn ta. Ta từng nghĩ sẽ che giấu, nhưng vừa nhìn thấy hắn, những chuyện kiếp trước như tràn về. Phụ thân ta bị chém đầu, mẫu thân bệnh chết trên đường lưu đày, huynh trưởng gãy một chân, tẩu tẩu vì bảo vệ sự trong sạch mà tự vẫn, hai đứa cháu một chết một bị thương. Nhà tan cửa nát, tất cả đều do Lý Mặc Bạch gây nên. Cả bầu trời thù hận cuộn trào, ta chẳng thể giấu giếm. Lý Mặc Bạch sững người, ta biết hắn ta đã nhận ra. Nhưng ta không quan tâm. Ta nói, Kinh Tức là nô bộc của nam gia ta, không biết Trạng Nguyên Lang khi nào lại để mắt đến nàng. Nhưng quân tử luôn biết hoàn thiện cho người khác, Trạng Nguyên Lang đã có lòng muốn cưới, ta đây làm chủ chẳng có gì phải từ chối. Ta trả lại khế ước bán thân của Kinh Tức cho nàng ta, ngươi tự do rồi. Kinh Tức cảm động, nước mắt đong đầy. Lý Mặc Bạch với ánh mắt phức tạp, chắp tay cúi chào ta, định rời đi. Ta lại nói, khoan đã. Lý Mặc Bạch cảnh giác quay lại nhìn ta. Nha hoàn dẫn thầy lang vào. Ta chỉ vào Kinh Tước, làm phiền thầy Hoàng bắt mạch cho cô nương này. Kinh Tước hoảng hốt, trốn sau lưng Lý Mặc Bạch.
Lý Mặc Bạch vừa thất vọng vừa khinh miệt lườm ta, không cần đâu. Mẫu thân ta nhìn ra manh mối, sai hai tỷ nữ khỏe mạnh giữ chặt Kinh Tước, nàng ta sợ tổn thương thai nhi nên không dám động, đành để thầy thuốc bắt mạch, mặt nàng ta tái nhợt như tờ giấy. Thai tượng có chút không ổn, nhưng không sao, ta sẽ kê ít thuốc an thai, thầy lang nói. Mẫu thân ta nổi giận, đồ không biết liêm sỉ. Kinh Tước xấu hổ, sợ hãi, mặt đỏ bừng, vô thức định quỳ xuống nhận lỗi. Lý Mặc Bạch kéo nàng ta lại, nàng đã không còn là hạ nhân của phủ tướng quân, không cần phải quỳ trước bọn họ. Hắn ta lại nói, Nam phu nhân, Kinh Tước là vị hôn thê của ta, xin hãy cẩn trọng lời nói. Hắn ta vẫn nghĩ mình là tâm phúc của thái tử, thân cận của tân hoàng, ai ai cũng phải nể mặt hắn ta. Mẫu thân ta tức giận ném vỡ chén trà. Phụ thân ta lạnh lùng liếc hắn ta một cái, Trạng Nguyên thật oai phong, dám dạy dỗ phu nhân phủ tướng quân ta. Lý Mặc Bạch sắc mặt cứng lại. Hắn ta bừng tỉnh. Trừ việc thai tượng không ổn, còn có bệnh tật gì khác không? Ta hỏi. Thầy lang lắc đầu, không có. Ta nhìn Lý Mặc Bạch, nghe rõ chưa, vị hôn thê của ngươi không bệnh không tật, rời khỏi phủ tướng quân ta an toàn. Sau này nếu nàng ta có chết hay tàn phế, đừng có đổ tội lên đầu phủ ta. Còn nữa, nha hoàn của phủ tướng quân ta, nếu vô lễ, tư thông với ngoại nhân, theo luật có thể trực tiếp đánh chết. Nói cách khác, ta có thể đường đường chính chính mà đánh chết Kinh Tước, không cần phải âm thầm bức nàng ta đến chết. Lý Mặc Bạch nghe hiểu, sắc mặt đầy do dự. Phụ thân ta ra lệnh cho Lý Mặc Bạch cút đi. Hắn ta đang rời đi thì chạm mặt với Triệu Tư Tắc vừa tới. Nghe thấy Triệu Tư Tắc hô to, Nam bá bá, ngươi đừng vội định gả Cẩm Bình muội muội cho Lý Mặc Bạch, ngươi hãy cân nhắc đến con chứ. Sắc mặt hắn ta tối sầm lại, không rời đi nữa. Triệu Tư Tắc là tiểu công tử của phủ Thừa Ân công, cháu trai của hoàng hậu nương nương, chúng ta quen biết từ nhỏ. Huynh ấy có 2 ca ca và 1 tỷ tỷ, được cả gia đình cưng chiều đến vô pháp vô thiên. Tuy rằng là công tử phóng đãng, nhưng cũng không phải là kẻ vô học, lần này dự khoa cử, huynh ấy đánh cược với người ta, kết quả cũng đỗ hạng 37 của nhị giáp. Con cháu công thần không cần dựa vào công danh, huynh ấy chỉ chứng minh mình không phải là kẻ vô dụng, sau đó vẫn trở lại cuộc sống ăn chơi như cũ. Kiếp trước khi huynh ấy đến cầu hôn, nhưng ta đã hứa hôn với Lý Mặc Bạch. Nhưng ta từng âm thầm so sánh, hôn sự với phủ Thừa Ân công cũng rất tốt, trưởng bối nhân từ, huynh tỷ hòa thuận. Triệu Tư Tắc lại là người khi rảnh rỗi thì dẫn ta đi ăn chơi, lúc có chuyện thì đứng ra che chở. Thực tế chứng minh điều đó là đúng. Sau khi gia đình ta gặp nạn, huynh ấy thay đổi hoàn toàn, tìm cho gia đình mình một chức quan, thay mặt nhà ta tích cực chạy vậy. Sau đó cũng chính huynh ấy tìm được bằng chứng quan trọng, giúp cha ta rửa oan, khiến gia tộc ta được minh oan. Ân tình lớn lao như vậy, dù lấy thân báo đáp cũng khó lòng trả hết. Mắt ta đỏ lên. Triệu Tư Tắc ngơ ngác, không phải chứ, muội là sợ hay là vui mừng thế? Ta phì một tiếng cười, đồ ngốc, Lý công tử muốn cưới là Kinh Tước, huynh vội gì? Triệu Tư Tắc lại ngẩn người, nhìn Lý Mặc Bạch với vẻ khó tin, hồi lâu mới thốt ra một câu, Lý huynh quả là có con mắt độc đáo. Sắc mặt Lý Mặc Bạch càng thêm khó coi. Hôn sự giữa ta và Triệu Tư Tắc đã được định đoạt. Lý Mặc Bạch nhân lúc ta ra ngoài, tìm cơ hội đến gặp ta nói chuyện. Kiếp trước ngươi đã hại chết Kinh Tước và đã trả giá, chúng ta coi như thanh toán sòng phẳng. Kiếp này chỉ cần ngươi không làm hại Kinh Tước, an phận thủ thường, ta sẽ không đối phó với nam gia các ngươi. Triệu Tư Tắc tuy không phải người hoàn hảo, nhưng ghép với ngươi lại quá đủ. Ngươi quên ta đi, cùng hắn sống tốt những ngày còn lại, những tâm tư hiểm độc hãy thu lại, đừng nghĩ đến việc làm khó Kinh Tước nữa. Việc ngươi phanh phui chuyện nàng có thai, làm nàng xấu hổ, ta nể tình ngươi đã trả lại khế ước của nàng mà không truy cứu, nhưng sau này nếu ngươi vẫn không sửa đổi, đừng trách ta không khách khí nữa. Hắn ta đứng cao cao, khuôn mặt lạnh lùng, ánh mắt sắc như mũi tên, giống hệt như lúc kiếp trước hắn xé bỏ mọi quan hệ với ta. Nhưng khi đó hắn ta mặc áo gấm thục, chân đi giày ngọc, bên hông đeo ngọc bội quý giá vô cùng, trên đầu dù chỉ là châm cài tóc cũng là loại hiếm có bằng ngà voi. Chứ không phải bộ trường sam xanh thiên thanh đã bạc màu, trên người không có một món đồ nào quý giá như bây giờ. Uy nghi và khí thế của một người phần nhiều là nhờ vào bề ngoài mà có. Hắn ta giống như một kẻ vô năng điên loạn, hoàn toàn không nhận thức được rằng hiện giờ hắn chẳng có gì, hoàn toàn không có tư cách để đàm phán với ta. Ta lặng lẽ nhìn hắn ta, không có chuyện sòng phẳng. Hắn ta thở dài, gọi tên khuê các của ta, Cẩm Bình, ngươi cần gì phải như vậy? Ta chưa từng thích những cô nương kiêu căng và không có tài năng như ngươi. Kinh Tước đã nói với ta, tài danh của ngươi đều là nàng và Minh Thiền giúp ngươi tạo ra. Nghĩ lại kiếp trước ngươi cũng đã sớm biết chuyện của ta và Kinh Tước, nhưng vì muốn cưới ta nên cố ý làm ngơ, rồi lại bức nàng đến chết. Thôi, không nhắc lại nữa, ngươi đã làm vợ ta suốt 10 năm, như vậy đã quá đủ rồi. Hắn ta quả nhiên mắt mù tim điếc. Kiếp trước, Kinh Tước không chỉ giả mạo thân phận ta, mà còn lén lút chép lại thơ từ do ta sáng tác. Đàn ta gảy, tranh ta vẽ, thậm chí cả ván cờ giang dở mà ta và huynh trưởng để lại, nàng ta cũng mượn làm của mình. Lý Mặc Bạch bị nàng ta lừa gạt, không biết thân phận thật của nàng ta, tin rằng nàng ta là tài nữ cũng là điều dễ hiểu. Nhưng khi sự thật phơi bày,
hắn vẫn để nàng ta dùng vài lời nói thao túng, chẳng phải quá ngu ngốc sao? Lý Mặc Bạch, ta nhìn thẳng vào mắt hắn ta, mặt lạnh như băng, phụ thân, mẫu thân, tẩu tẩu và cháu ta, 4 mạng người, không phải chỉ cần ngươi nói một câu sòng phẳng là xong. Còn cả đứa trẻ trong bụng ta nữa. 10 năm, mang thai 4 lần sảy thai, cuối cùng suốt đời không thể có con. Từng chuyện, hắn ta lại nói là sòng phẳng sao? Ta cười khinh bỉ, Lý Mặc Bạch, giữa ta và ngươi, không chết không ngừng. Phụ thân ta vốn dĩ không ưa Lý Mặc Bạch, nhưng ta vẫn cố tình đổ thêm dầu vào lửa. Kẻ này tâm cơ thâm trầm, phẩm hạnh có vấn đề, cầu hôn nha hoàn bên cạnh con, rõ ràng có thể âm thầm tiến hành, nhưng lại cố ý làm dùm beng để mọi người đều biết. Ai cũng nghĩ hắn cầu hôn tiểu thư phủ tướng quân, cuối cùng lại chỉ cưới nha hoàn của tiểu thư. Nếu không có tư tắc, e rằng con đã trở thành trò cười cho cả kinh thành. Hắn là Trạng Nguyên do hoàng thượng chỉ định, lẽ ra không nên hành sự lỗ mãng như vậy, nhưng hắn lại cố tình làm thế. Nữ nhi nghi ngờ hắn đã đầu nhập vào kẻ thù của phụ thân nên cẩn trọng. Phụ thân ta đã để tâm. Những lời tương tự, ta cũng nói với thái tử, dùng giọng điệu oán trách và hoài nghi. Thái tử lập tức có ấn tượng xấu về Lý Mặc Bạch. Thái tử là biểu huynh của Triệu Tư Tắc, chúng ta cũng coi như thân thiết. Nghe tin ta và Triệu Tư Tắc định thân, thái tử rất vui mừng, đệ nên cảm ơn Lý Mặc Bạch, nếu không có hắn, đệ cũng sẽ không vội vàng đến cầu hôn. Lại nói, Tư Tắc, đệ muốn gì? Ta tặng đệ một món làm quà cưới. Triệu Tư Tắc không chút khách khí, ta muốn trang viên suối nước nóng của huynh ở ngoại ô kinh thành. Thái tử ngạc nhiên trước sự mặt dày của huynh ấy, đệ có biết trang viên đó đáng giá bao nhiêu không? Huynh ấy ngại ngùng nói, Cẩm Bình sợ lạnh. Đúng vậy, ta sợ lạnh. Lý Mặc Bạch cũng biết ta sợ lạnh, vì thế hắn đã chọn cách mà ta sợ nhất để đưa ta đến cái chết. Chương 2, Trạng Nguyên xả lưới. Hôn sự giữa Lý Mặc Bạch và Kinh Tước được ấn định vào cuối tháng 6, rất gấp, bởi vì nếu để muộn nữa thì không thể che giấu bụng bầu được. Kiếp trước lễ cưới giữa ta và hắn ta náo nhiệt bao nhiêu, kiếp này hôn lễ của hắn ta và Kinh Tước lại lạnh lẽo bấy nhiêu. Lẽ ra một tân Trạng Nguyên phải được săn đón, nhưng ai cũng biết hắn ta đã đắc tội với tướng gia, chẳng ai muốn vì một kẻ tương lai chưa rõ ràng mà đối đầu với tướng gia. Thêm nữa, Trạng Nguyên lẽ ra phải được bổ nhiệm vào Hàn Lâm viện, nhưng không hiểu vì sao, Bảng Nhãn và Thám Hoa đã được trao chức, chỉ riêng Lý Mặc Bạch là không nhận được bất kỳ chiếu chỉ nào. Hôn lễ của họ được tổ chức tại căn nhà nhỏ mà Lý gia thuê, không gian không lớn, nhưng Lý Mặc Bạch đã bỏ nhiều tiền, mời đầu bếp giỏi từ bên ngoài về, mỗi bàn tiệc tốn 5 lượng bạc, tổ chức 10 bàn, còn phải mượn thêm không gian của hàng xóm. Kết quả là chẳng có quan viên nào đến, hàng xóm thì ngồi 2 bàn. Nghe nói sắc mặt của Lý Mặc Bạch từ đầu đến cuối đen kịt. Hắn ta nghĩ rằng do phụ thân ta can thiệp, nên khi ta đến tiệm trang sức mua trang sức, hắn ta lại tìm cách bắt gặp ta. Sau 10 năm làm phu thê, hắn ta thực sự rất hiểu ta. Ngươi nghĩ kiếp trước ta có thể đạt được địa vị cao nhờ phụ thân ngươi sao? Hắn ta giận dữ nói, thái tử trọng dụng ta là vì chúng ta có chung chính kiến, sở thích tương đồng, vì ta có tài năng thực sự, có thể giúp ngài ấy cai trị đất nước. Hắn ta chế giễu ta, ngươi nghĩ ngươi là đàn bà ngu dốt, tầm nhìn hạn hẹp, tưởng rằng có thể ngăn cản ta sao? Kiếp trước hắn ta được phụ thân ta tiến cử, nhờ một bài sách lược mà được thái tử để mắt. Phụ thân ta dìu dắt hắn tận tình, hắn ta lại chịu khó học hỏi, nhanh chóng nổi bật. Hắn ta nói đúng một điều, hắn ta quả thật có tài. Nhưng thế thì sao? Ta gọi quản lý, tại sao lại có ăn mày vào đây? Hắn ta bị đuổi ra ngoài, tức đến mức mặt đỏ bừng. Lý Mặc Bạch mãi không thể gặp được thái tử. Dù hắn ta có tài hoa vượt trội, dù bài sách lược của hắn ta có tinh tế đến đâu, nhưng với thân phận hiện tại, không có ai tiến cử, hắn ta không thể nào diện kiến thái tử. Nhưng ta đã đánh giá thấp hắn ta. Hắn kết giao với tổng quản thái giám Đặng Như Thịnh, không chỉ nhận ông ta làm nghĩa phụ, mà còn hứa rằng đứa con trai đầu lòng của Kinh Tước sinh ra sẽ mang họ Đặng, giao cho ông ta nuôi dưỡng. Mẫu thân già 60 tuổi của Lý Mặc Bạch tức giận đến phát bệnh, nhưng Kinh Tước lại ủng hộ hắn ta. Bài sách lược của hắn ta cuối cùng cũng được gửi lên bàn của thái tử, nhưng thái tử không thèm xem, mà bảo người vứt bỏ. Thái tử khinh ghét hắn ta, nhận thái giám làm cha, bán đứng con mình, không chút khí tiết của người trí thức. Đặng Như Thịnh lại giúp Lý Mặc Bạch kiếm được một chức quan nhỏ hạng 7, tuy chức quan nhỏ, nhưng nhờ vào mặt mũi của tổng quản thái giám, vẫn có không ít người sẵn sàng qua lại với hắn ta. Vào lễ mừng thọ 70 của lão phu nhân nhà tùy tướng quân, họ đã mời gia đình hắn ta. Ta gặp Kinh Tước tại yến tiệc. Bụng nàng ta đã lộ rõ, mặc một bộ áo lụa xanh biếc rộng thùng thình, chất liệu không phải loại tốt, châm cài phượng hoàng bằng vàng trên đầu vẫn là món ta ban cho nàng ta năm xưa. Thấy ta nhìn nàng ta thoáng đỏ mặt. Có người xì xào, thật không hiểu Trạng Nguyên Tân Khoa nghĩ gì, sao lại cưới một nha hoàn. Đúng thế, dung mạo cũng bình thường, phong thái chẳng ra sao, cứ rụt rè e sợ. Nhìn bộ áo nàng ta mặc kìa, nha hoàn nhà ta còn không thèm mặc loại này. Cũng có người trực tiếp quát, này, ngươi không đến bái kiến chủ tử của ngươi à? Những người này xem thường Kinh Tước, đồng thời cũng ganh ghét nàng ta. Lý Mặc Bạch tài hoa hơn người, dung mạo tuấn tú, dù là kiếp trước hay kiếp này, không thiếu người mê mẩn hắn ta.
Ai ngờ đâu, cuối cùng hắn ta lại cưới một nha hoàn thấp hèn. Kinh Tước cúi đầu, ngón tay không ngừng vân vê góc váy, rồi như không chịu nổi nữa, nàng ta ngước mắt nhìn ta thật nhanh, sau đó đứng dậy bước đến trước mặt ta. Tiểu thư, ta biết người đố kỵ ta. Đôi mắt nàng ta đỏ hoe, nhưng người cũng không thể xúi giục bọn họ nhục mạ ta như thế, dù sao ta cũng là thê tử của Trạng Nguyên. Ta thấy buồn cười, ta vì sao phải đố kỵ ngươi? Phu quân của ta là người đứng đầu khoa cử, còn phu quân của người chỉ là hạng 37 nhị giáp. Thân phận của người cao quý, còn ta chỉ là nha hoàn, nhưng phu quân của ta lại hơn phu quân của người, nên người tự nhiên cảm thấy bất mãn. Nàng ta quả có lý lẽ riêng. Ta cười, ngươi nghĩ nhiều rồi, Trạng Nguyên tuy giỏi, nhưng chẳng phải vật quý hiếm gì. Từ khi lập quốc đến nay, triều đình ta đã có tổng cộng 56 Trạng Nguyên, thêm năm nữa lại có thêm một người, ngươi chẳng cần phải thấy nó là báu vật mà quý trọng đến vậy. Và lại, ta nhìn nàng ta từ trên xuống dưới, nhếch môi cười, ta không sống nổi những ngày cơ cực. Tiếng cười ầm vang cả phòng. Nước mắt Kinh Tước không kìm được, nàng khóc òa rồi bỏ chạy. Tùy Noãn kịp thời giữ nàng ta lại, trừng mắt nhìn ta, ngươi bớt nói vài câu đi, đừng gây chuyện ở nhà ta, người ta còn đang mang thai đấy. Nàng là cháu gái của Trấn Vũ tướng quân, từ trước đến nay luôn đối đầu với ta, luôn tranh giành danh hiệu tài nữ số 1 của kinh thành. Cũng chẳng phải vì nàng muốn bênh vực Kinh Tước, chỉ là bắt lấy mọi cơ hội để châm chọc ta. Ta bất giác cảm thấy ấm lòng, giọng cũng dịu lại vài phần, được, nể mặt ngươi, ta sẽ không tính toán với nàng ta. Tùy Noãn trông như thấy quỷ, Nam Cẩm Bình, ngươi uống nhầm thuốc rồi sao? Kiếp trước, Tùy gia cũng giống như Nam gia ta, đều bị cuốn vào vụ án mưu nghịch, chỉ có điều Tùy gia không vô tội. Đại bá của Tùy Noãn, Trấn Vũ tướng quân, thật sự cấu kết với An Vương, giúp hắn mở cửa khi quân đội An Vương tấn công vào kinh thành. Sau này, An Vương bại trận, Trấn Vũ tướng quân bị bắn chết bởi loạt tên, cả Tùy gia bị tru di tam tộc. Nhưng vì Tùy Noãn có vài phần giống với Kinh Tước, Lý Mặc Bạch đã cứu nàng, đưa nàng vào hậu cung. Bề ngoài nàng với ta không hòa thuận, nhưng trong bóng tối, nàng đã giúp ta vài lần. Lúc ta bệnh sắp chết, Lý Mặc Bạch không cho người gọi thầy thuốc, nàng đã cố ý làm mình bệnh, nhân cơ hội lấy thuốc từ thầy thuốc. Khi ta bị Lý Mặc Bạch ném xuống đầm lạnh, nàng liều mình muốn nhảy xuống cứu ta, nhưng bị Lý Mặc Bạch cản lại. Nàng hét lớn với ta, Nam Cẩm Bình, ngươi cố mà sống, Triệu Tư Tắc đã giúp nhà ngươi rửa oan rồi, huynh trưởng của ngươi sắp trở về kinh rồi, ngươi tuyệt đối đừng chết, nếu ngươi chết, sau này ta biết đấu với ai. Nhưng cuối cùng ta vẫn chết, ta không thể kiên trì được nữa. Ta đứng dậy, Kinh Tước vô thức lùi lại một bước. Ta không để ý nàng ta, bước đến ôm Tùy Noãn, ta tuyên bố, từ nay ngươi chính là tài nữ số 1 của kinh thành, ta, Nam Cẩm Bình, xin cúi đầu bái phục. Tùy Noãn run lên vì lạnh, Nam Cẩm Bình, ngươi đừng làm thế, ta sợ. Kinh Tước không đợi đến khi tiệc tàn đã bỏ đi, ta đuổi theo, nàng ta cẩn thận giữ khoảng cách với ta. Ngươi muốn làm gì? Nàng ta ôm bụng đầy cảnh giác. Ta khẽ cười, ngươi có nhận ra ngươi và Tùy Noãn có vài phần giống nhau không? Nhưng Tùy Noãn đẹp hơn ngươi, có phong thái hơn ngươi, có tài năng hơn ngươi, gia thế cũng hơn ngươi. Nhưng nghe nói trưởng bối Tùy gia không thích Lý Mặc Bạch. Sắc mặt nàng ta tái nhợt, ngươi đang muốn chia rẽ chúng ta. Ngươi có thể đi hỏi Lý Mặc Bạch, ta nói. Nàng ta vội vã bỏ chạy, trong mắt đã rưng rưng nước. Ta biết nàng ta sẽ không dám đi hỏi. Nàng ta chỉ là một nha hoàn bị cha mẹ bán cho nhà chủ, phản bội chủ nhân, ngoài Lý Mặc Bạch, nàng ta chẳng còn chỗ dựa. Dù ta nói thật hay không, nàng ta cũng không dám chất vấn Lý Mặc Bạch. Nàng ta chỉ biết âm thầm quan sát, rồi sẽ phát hiện Lý Mặc Bạch quả thực đối xử với Tùy Noãn khác biệt. Phụ nữ khi mang thai vốn đã đa nghi, bất cứ dấu hiệu nhỏ nhặt nào cũng sẽ bị phóng đại lên. Nàng ta nhất định sẽ không yên lòng. Sức lực của con người là có hạn, Lý Mặc Bạch phải lo lắng, chăm sóc cho nàng ta, những phương diện khác sẽ không thể chu toàn như trước. Ta quay người lại, Tùy Noãn đã đứng sau lưng ta, cau mày. Ngươi nói gì với nàng ta? Nhìn nàng ta như gặp ma vậy. Không có gì. Hôm nay ngươi sao kỳ lạ vậy? Ta không giải thích với nàng, chỉ thì thầm, đại bá của ngươi dường như đang qua lại với ai đó, bảo phụ thân ngươi chú ý. Nàng nhìn ta với vẻ kinh hãi. Ta nắm lấy tay nàng, sắc mặt nghiêm trọng, việc này liên quan đến tính mạng của cả gia đình ngươi, nhớ giữ bí mật. Ta chỉ có thể nói đến đây, phần còn lại phải dựa vào vận may của họ. Tùy Noãn vô cùng lo sợ, gần như ngay lập tức đi tìm phụ thân của nàng. 2 tháng sau, hai anh em Tùy gia trở mặt thành thù. Nghe nói là vì Tùy đại tướng quân tính toán hôn sự của Tùy Noãn, tuy không thành nhưng hai gia đình đã cãi nhau dữ dội, không chỉ phân chia gia sản mà còn tuyên bố sẽ không qua lại với nhau đến chết. Ta cảm thấy rất hài lòng. Phụ thân của Tùy Noãn là người hiểu rõ tình thế, sống dưới cùng một mái nhà với Tùy tướng quân, nếu để tâm, chắc chắn sẽ phát hiện ra manh mối. Nhanh chóng cắt đứt rắc rối, dù sau này có bị liên lụy, cũng sẽ không rơi vào thảm cảnh như kiếp trước. Tùy Noãn hẹn ta gặp tại tiểu lầu Túy Tiên, tặng ta một bộ trang sức quý giá. Phụ thân ta nói đây là lễ tạ ơn. Ta không khách khí mà nhận lấy. Nàng đã thay đổi thái độ với ta, cũng chịu tâm sự với ta nhiều hơn. Lý Mặc Bạch không biết tại sao,
mỗi lần gặp ta ánh mắt đều kỳ lạ, có lần còn gọi ta là Noãn Noãn, bị đại ca ta mắng chạy. Phụ thân của Tùy Noãn là giảng quan của Hàn Lâm viện, thái tử rất thích nghe ông giảng kinh sử, Lý Mặc Bạch có lẽ muốn theo đường đó. Dù sao thì việc dựa dẫm vào nghĩa phụ Đặng Như Thịnh không đem lại kết quả gì, hắn mãi không được thái tử để mắt tới, đã từng leo lên địa vị cao, hắn ta không còn kiên nhẫn đợi thêm vài năm nữa. Đột nhiên từ phía đối diện vang lên tiếng huyên náo, âm thanh nghe rất quen. Ta cùng Tùy Noãn mở cửa ra xem, hóa ra là Lý Mặc Bạch và Triệu Tư Tác. Nguyên lai Lý Mặc Bạch không biết từ đâu mà nghe được hành tung của thái tử, liền bám theo đến Tử lầu Túy Tiên, nhưng thị vệ canh cửa không cho hắn vào, hai người đã xảy ra xung đột. Thái tử bên trong nghe thấy động tĩnh, bảo Triệu Tư Tác ra xử lý. Triệu Tư Tác vốn không ưa Lý Mặc Bạch, chưa nói được hai câu đã muốn động thủ, nhưng vừa thấy ta bước ra, lập tức thu tay lại. Cẩm Bình muội cũng đến đây dùng bữa sao? Huynh ấy như thay đổi sắc mặt, vừa rồi còn đầy vẻ hung hăng, giờ lại cười rạng rỡ như gió xuân. Ở đây có món chim bồ câu quay rất ngon, muội nhất định phải thử. Huynh ấy còn có tâm trạng trò chuyện với ta về đồ ăn. Tùy Noãn thuận miệng đáp, được, lát nữa sẽ gọi món, hôm nay là ta mời muội Cẩm Bình ăn cơm, ngươi có món gì ngon cứ kể ra. Triệu Tư Tác thực sự báo tên vài món. Lý Mặc Bạch uống rượu, giận dữ bùng phát, gan dạ lên tiếng, ta đã nói là muốn gặp điện hạ. Triệu Tư Tác cười khẩy, ngươi nghĩ điện hạ là ai, muốn gặp là gặp được sao? Mau biến đi, đừng cản ta trò chuyện với Cẩm Bình muội. Cơn giận của Lý Mặc Bạch chuyển sang ta. Nam Cẩm Bình, có phải ngươi đã nói gì với điện hạ không? Điện hạ đã xem bài sách lược của ta, không lý nào lại không gặp ta, nhất định là ngươi thù hận trong lòng, đã nói xấu ta trước điện hạ. Tùy Noãn không thể tin vào tai mình, ngươi đang nói gì vậy? Chuyện này liên quan gì đến Cẩm Bình? Lý Mặc Bạch nhìn nàng với ánh mắt dịu dàng, Noãn, Tùy tiểu thư, nàng nên tránh xa Nam Cẩm Bình, nàng ta tâm địa độc ác, vô tài vô đức, lòng ghen tị nặng nề. Nàng cái gì cũng hơn nàng ta, sớm muộn gì nàng ta cũng sẽ hại nàng. Tùy Noãn tức đến đỏ mặt, ngươi điên rồi à? Ta hoàn toàn không tức giận, việc Lý Mặc Bạch thất thố như vậy chứng tỏ tâm lý của hắn ta đã sụp đổ. Nhưng như thế vẫn chưa đủ. Ta hỏi, bài sách lược gì? Là bài mà điện hạ sai người vứt bỏ đó sao? Triệu Tư Tác đáp, hẳn là vậy, ta không rõ lắm, nhưng Cẩm Bình muội đã nói là vứt thì chắc chắn đã vứt rồi, nếu chưa vứt thì ta cũng sẽ nhờ điện hạ vứt đi. Ta và huynh ấy nhìn nhau, cười đầy tình ý. Lý Mặc Bạch tức đến mất hết lý trí, Nam Cẩm Bình, ngươi đừng uống rượu mừng mà không uống rượu phạt. Ta đã cảnh cáo ngươi đừng giở trò, ngươi hoàn toàn không xem ta ra gì. Hắn ta lẫn lộn giữa kiếp trước và kiếp này, tưởng rằng mình vẫn là quyền thần cao cao tại thượng, còn ta, gia đình tan nát, bị hắn ta chà đạp. Hắn ta giơ tay định đánh ta. Thực ra hắn ta không thể đánh chúng ta, bởi vì vừa có động thái, Triệu Tư Tác đã nhanh chóng đá hắn ta một cú, nhưng ta vẫn hét lên và thuận thế ngã xuống. Vì đứng gần cầu thang, ta lăn thẳng xuống bậc thang, tuy không bị thương nặng, nhưng trán đập vào bậc, máu chảy ròng ròng, trông cực kỳ đáng sợ. Triệu Tư Tác rất thông minh, lập tức nắm thế chủ động, Lý Mặc Bạch, ngươi to gan lắm, dám công khai mưu sát con gái của đương triều thái sư. Giọng nói của huynh ấy lớn đến mức cả nửa Tử lâu đều nghe thấy. Lý Mặc Bạch chưa kịp biện bạch đã bị huynh ấy như xách một con gà ném từ tầng 2 xuống. Ta ở nhà dưỡng thương hơn nửa tháng. Phụ thân ta khóc lóc kể lể trước mặt hoàng thượng, tố cáo tội ác của Lý Mặc Bạch. Phủ Thừa Ân theo sát phía sau, phụ thân của Tùy Noãn cũng thừa cơ hạ bệ, thêm vài vị ngự sử cũng hùa theo tố cáo. Cuối cùng, thái tử chỉ nói một câu, người này phẩm hạnh tồi tệ, không xứng làm môn sinh của thiên tử. Hoàng thượng liền cách chức Trạng Nguyên và chức quan mà Lý Mặc Bạch vất vả đạt được. Lý Mặc Bạch trở thành Trạng Nguyên đầu tiên trong lịch sử đại triều bị tước bỏ công danh, cũng coi như lưu danh sử sách. Chương 3, tình dễ đường đời. Ta không ngờ Lý Mặc Bạch vẫn muốn gặp ta. Ta dẫn theo một tỷ nữ biết võ, căn dặn nàng, nếu Lý Mặc Bạch làm hại ta, lập tức giết hắn. Nhưng Lý Mặc Bạch không có can đảm đó. Hắn ta bị Triệu Tư Tác ném từ tầng 2 xuống, gãy một chân, vì không được chữa trị kịp thời nên trở thành người què. Hắn ta cứ thế khập khiễng bước đến trước mặt ta, trên người vẫn mặc bộ áo dài xanh thiên thanh đã bạc màu, tay áo còn có miếng vá. Cẩm Bình, khuôn mặt hắn ta hốc hác, râu ria xồm xoàm, gầy đi nhiều, chẳng còn dáng vẻ tự tin của Trạng Nguyên năm xưa, là ta nhìn nhầm người, bị lừa dối. Thì ra Kinh Tước luôn lừa ta, nàng ta chỉ biết vài chữ, không biết làm thơ, vẽ tranh, cũng không biết đàn ca. Người ta thực sự yêu thích luôn là nàng. Những lời nói dối của Kinh Tước có thể lừa hắn ta một thời gian, nhưng không thể lừa cả đời. Sống chung ngày này qua ngày khác, chẳng mấy chốc sẽ lộ ra sơ hở. Ta biết nàng vẫn còn tình cảm với ta, nàng dùng Tùy Noãn để chia rẽ tình cảm giữa ta và Kim Tước, chứng tỏ nàng vẫn quan tâm đến ta. Cẩm Bình, hắn ta gọi tên ta đầy tình cảm, nàng đã khiến ta mất hết công danh, cũng nên hả giận rồi. Ta hứa với nàng, ta sẽ cưới nàng, ta tình nguyện cưới nàng, sau này chúng ta sẽ sống hạnh phúc bên nhau, ta sẽ để nàng làm nhất phẩm cáo mệnh phu nhân, trở thành người phụ nữ được cả kinh thành ngưỡng mộ. Nam nhân đôi khi thật tự tin đến mức khiến ta phải ngưỡng mộ, ta im lặng nhìn hắn ta, không nói nên lời. Vậy Kinh Tước thì sao?
Thấy ta có phản ứng, hắn ta mừng rỡ, vội vàng nói, nàng ta lừa gạt hôn nhân trước, ta không bỏ nàng ta đã là nể mặt nàng rồi. Vì nàng ta đang mang thai, ta sẽ để nàng ta làm thiếp, dù sao trước kia nàng ta cũng hầu hạ nàng, sau này vẫn hầu hạ nàng tiếp. Ta không nhịn được cười lớn. Lý Mặc Bạch, kiếp trước ngươi vì báo thù cho Kinh Tước mà chịu đựng 10 năm, ta cứ nghĩ ngươi đối với nàng tình cảm sâu nặng hơn biển cao hơn núi, không ngờ lại chẳng đáng là gì. Ngươi vì vinh hoa phú quý, còn muốn giáng chính thê thành thiếp. Thật nực cười, ngươi nghĩ ta là kẻ hèn hạ đến mức nào? Ngươi tay trắng, nghèo rớt mồng tơi, ngươi dựa vào đâu mà nghĩ ta sẽ bỏ công tử của phủ Thừa Ân mà chọn ngươi? Sắc mặt hắn ta thay đổi, lúc xanh lúc trắng. Ta tiếp tục kích thích hắn ta, ngươi chẳng phải từng nói ngươi leo lên địa vị cao không phải nhờ vào phủ tướng quân ta sao? Giờ ngươi thấy rồi đó, ngươi chỉ là kẻ ăn bám, không có phủ tướng quân, ngươi chẳng là gì cả. Ngươi cả đời này cũng chỉ có thế thôi, có phủ tướng quân ta ở đây, ngươi đừng hòng bao giờ đến gần thái tử. Ngươi vĩnh viễn sẽ không có ngày ngẩng đầu lên được. Lý Mặc Bạch sau đó một thời gian dài không xuất hiện, cho đến khi An Vương tiến kinh. An Vương là đệ đệ nhỏ nhất của hoàng thượng hiện tại, chỉ lớn hơn thái tử 4 tuổi. So với thái tử cần mẫn, hiếu học, hắn như một tấm gương phản chiếu ngược, văn dở võ cũng chẳng thành, suốt ngày chỉ biết ăn chơi hưởng lạc, còn gây ra không ít chuyện hoang đường. Nhưng tất cả đều là sự ngụy trang của hắn. Kiếp trước, cho đến khi hắn khởi binh tạo phản, không ai nhận ra dã tâm sói lang của hắn. Lãnh địa của An Vương ở An Dương, bình thường không có lệnh thì không được vào kinh, chỉ có dịp Tết là theo tổ chế tiến kinh để ở cùng mẫu phi Mục Thái Phi từ 2 đến 3 tháng. Hắn và Mục Thái Phi mẹ con tình thâm, kiếp trước hắn khởi binh cũng đợi đến khi Mục Thái Phi qua đời. Người ta mà ta phái đi theo dõi Lý Mặc Bạch báo về rằng hắn âm thầm đầu nhập vào An Vương. Ta thở phào nhẹ nhõm, Lý Mặc Bạch quả nhiên không làm ta thất vọng. Đã nếm trải mùi vị của quyền lực, hắn ta làm sao có thể cam lòng cả đời chỉ làm một kẻ bách tính bình thường. Không được thái tử xem trọng, hắn ta có thể được An Vương xem trọng. Không ai rõ hơn hắn ta rằng 10 năm sau An Vương sẽ tạo phản, suýt nữa đánh vào hoàng thành, chính hắn ta đã liều mạng một thân một mình tiến vào địch doanh, phá hoại lòng tin giữa An Vương và mưu sĩ của hắn, khiến họ trở mặt thành thù, làm quân tâm rối loạn, cho thái tử cơ hội mang quân tiêu diệt hoàn toàn. Hắn ta là công thần lớn trong việc bình phản, là đại anh hùng trong mắt bá tánh. Cũng chính vì thế, về sau những lời hắn ta tố cáo phụ thân ta không ai nghi ngờ. Thậm chí để cầu xin cho phụ thân ta, hắn ta còn quỳ ngoài điện cần chính, đầu gối đến mức chảy máu đầm đìa. Nam gia ta không bị chu di tam tộc, cũng nhờ hắn ta đổi lấy bằng cách không nhận phần thưởng. Thật là một kẻ trọng tình trọng nghĩa. Ai ngờ được rằng hắn ta trước mặt thì thế này, sau lưng lại là một kiểu khác. Ta chưa từng nói với thái tử về việc An Vương sẽ tạo phản. Không có chứng cứ, nếu chỉ vu khống hoàng tộc bằng lời nói suông, chỉ khiến thái tử ghét bỏ ta. Huống hồ, tuy An Vương không ra gì, nhưng đối với thái tử lại cực kỳ tốt, thậm chí từng cứu mạng thái tử một lần. Thái tử rất cưng chiều vị hoàng thúc này, tuyệt đối không dung thứ cho kẻ khác bôi nhọ. Lý Mặc Bạch cũng biết điều này, hắn ta chẳng sợ ta đi cáo mật, thậm chí còn mong ta làm thế. Chuyện sẽ xảy ra sau 10 năm, bây giờ chẳng có một dấu vết nào. Hắn ta cực kỳ tự tin rằng kiếp này nếu không có sự cản trở của hắn, An Vương nhất định sẽ thành công trong việc tạo phản, đăng cơ lên ngôi vị cửu ngũ chí tôn. Còn hắn ta có công phò trợ rồng, ắt sẽ ở dưới một người, trên vạn người. Dù ta không nói với thái tử, nhưng ta đã nói với phụ thân ta. Ta bảo rằng ta mơ thấy ác mộng, phụ thân ta cho rằng ta nghĩ ngợi lung tung, không để tâm. Nhưng sau khi những sự kiện tiếp theo xảy ra đúng như ta đã dự báo, phụ thân ta trở nên thận trọng hơn. Sau khi An Vương vào kinh, như mọi năm, hắn giả bộ ăn chơi hưởng lạc, giao hảo với không ít triều thần. Phụ thân ta thích cổ họa, hàng năm hắn đều tặng một bức. Năm nay, hắn tặng bức Giang Sơn Đồ của Vương Quán Thiên. Kiếp trước, chính bức họa này đã trở thành chứng cứ thép về việc phụ thân ta thông đồng với An Vương. Chụp bức họa đã được đóng khung kỹ lưỡng, bên trong trục giấu một bức thư của An Vương mua chuộc phụ thân ta. Bức thư vốn không có, là do Lý Mặc Bạch lợi dụng cơ hội hỗn loạn, lấy từ chỗ An Vương rồi lén giấu vào. Tranh là thật, thư là thật, nhưng chuyện thì là giả. Phụ thân ta không thể cãi được. Kiếp này, nhờ ta cảnh báo trước, phụ thân ta dứt khoát từ chối ý tốt của An Vương, còn đem những bức cổ họa mà An Vương tặng trước đây, nhân dịp yến tiệc giao thừa trong cung, bán cho mấy vị đại thần cũng thích tranh cổ, rồi toàn bộ số tiền bán được, không giữ một xu, đều đem quyên góp cho binh sĩ biên cương. Phụ thân ta được hoàng thượng ca ngợi là người cao thượng, hết lòng vì dân, là gương mẫu của bá quan. Điều này khiến các đại thần khác cũng phải cắn răng góp tiền. Những hành động nhỏ này của phủ tướng quân, Lý Mặc Bạch đều nhìn thấy, nhưng hắn ta không hề bận tâm. Cắt đứt liên hệ với An Vương thì có ích gì? Khi An Vương đăng cơ, hắn ta dưới một người trên vạn người, tính sổ một phủ tướng quân thì có là gì? Chương 4, thù xưa trả hết. Tháng Giêng, Kinh Tước sinh con trai, vừa ra đời đã bị Lý Mặc Bạch bồng đưa cho Đặng Như Thịnh. Hiện tại, bên ngoài cả gia đình hắn ta đều dựa vào Đặng Như Thịnh, mất quan chức và bổng lộc, hắn ta chỉ có thể làm công dài hạn ở cửa tiệm của Đặng Như Thịnh.
Kinh Tước vừa qua tháng cữ đã phải giặt quần áo kiếm tiền nuôi gia đình, 10 ngón lạnh mà bị sưng đỏ, so với khi còn làm nha hoàn bên cạnh ta thì khác biệt một trời một vực. Ta gặp nàng ta trên phố, nàng ăn mặc rất mỏng manh, trên người chẳng có chút trang sức nào, người gầy đi nhiều, sắc mặt vàng ta vọt tiều tụy, ánh mắt u ám, không còn chút sinh khí nào của một phụ nữ vừa sinh con. Ta mời nàng ta đến Tử Lầu Túy Tiên ăn cơm, nàng ta ăn đến suýt nôn, cuối cùng úp mặt xuống bàn khóc thút thít. Tiểu thư, ta hối hận rồi, ta không nên giả mạo người để quyến rũ hắn. Tiếng trò chuyện từ phòng bên cạnh vọng lại, tất nhiên vốn không có việc cách âm tệ đến vậy, là ta đã làm một chút trò. Tiếng khóc của nàng ta lập tức im bặt. Nàng ta nghe ra giọng của Lý Mặc Bạch. Hiện tại Lý Mặc Bạch nghèo túng, làm sao có tiền đến một tiểu lâu đắt đỏ như vậy để ăn cơm. Lý huynh quả thực liệu sự như thần, chỉ trong thời gian ngắn đã trở thành tâm phúc của vương gia, lần này trở về phong điện. Vương gia còn đặc biệt dặn dò cho cả gia đình huynh đi cùng, sau này Lý huynh sẽ thăng tiến như diều gặp gió, nhớ đừng quên tiểu đệ nhé. Tiếng cười ngạo nghễ của Lý Mặc Bạch vang dội, nhất định. Dừng một lát. Đường đến An Dương xa xôi, mẫu thân ta tuổi đã cao, không tiện đi theo, phu nhân ta cũng cần ở lại chăm sóc bà, nên không thể đi cùng. Người kia liền phát ra tiếng cười dâm đãng, nếu đã vậy, Lý huynh cũng không thể thiếu người hầu hạ bên cạnh, không biết Lý huynh thích loại hoa biết nói nào để tiểu đệ sớm chuẩn bị ở An Dương. Lý Mặc Bạch ngẫm nghĩ một lúc, ngươi có biết đại tiểu thư tùy ra không? Thì ra Lý huynh thích loại như vậy. Con gái phủ tướng quân cũng tạm được. Hiểu rồi. Sau đó là tiếng nâng chén cụng ly. Sắc mặt của Kinh Tước từ ngạc nhiên đến vui mừng, rồi chuyển sang thất vọng, phẫn nộ, cuối cùng biến thành tuyệt vọng. Đôi mắt vốn đã vô hồn của nàng ta càng trở nên chết lặng. Tiểu thư, ta nên làm gì đây? Ta phải làm sao bây giờ? Nàng ta thầm thì hỏi ta. Ngày 12 tháng 3, An Vương khởi hành trở về An Dương. Nửa tháng sau, mẫu thân của An Vương, Mục Thái Phi trong cung bị người hạ độc chết, điều tra tới lui chỉ tìm ra cung nữ hầu cận Mục Thái Phi. Sau khi bị cực hình, cung nữ khai rằng bà làm theo lệnh của tiên sinh họ Ngô bên cạnh An Vương. Vị Ngô tiên sinh này bề ngoài là môn khách của An Vương, thực ra là mưu sĩ của hắn, được An Vương cực kỳ trọng dụng. Mục Thái Phi vốn thân thể yếu ớt, nằm liệt giường nhiều năm nhưng vẫn mãi không chết. Ngô tiên sinh đợi nhiều năm không đợi được nữa. Kiếp trước hắn dùng loại độc chậm, phải mất 2 năm mới dần dần rút cạn sinh lực của Mục Thái Phi. Khi Mục Thái Phi qua đời, An Vương không còn điều gì bận tâm, lập tức khởi binh tạo phản. Nhưng Lý Mặc Bạch đã tìm ra sự thật, vào thời khắc mấu chốt, hắn ta giáng cho An Vương một đòn chí mạng, khiến An Vương và Ngô tiên sinh trở mặt thành thù. Kiếp trước Ngô tiên sinh phải 7-8 năm sau mới ra tay, Lý Mặc Bạch thì không thể đợi lâu như vậy, hắn ta đã hạ độc từ trước, loại độc chậm, khoảng 1 năm sau sẽ phát tác. Nhưng ta đã sai người đổi thành loại kịch độc. Môn khách của An Vương tại sao lại hạ độc mẹ của chủ nhân? Thái tử tiếp tục điều tra, cuối cùng lần ra Lý Mặc Bạch, lúc này mới phát hiện hắn ta đã theo An Vương đến An Dương. Thê tử của hắn ta tự nguyện khai báo, trước khi đi, Lý Mặc Bạch giao cho nàng ta một cuốn sổ sách, dặn nàng ta cất giữ cẩn thận, còn bảo rằng chẳng mấy chốc họ sẽ phất lên. Cuốn sổ đó ghi lại việc qua lại hối lộ giữa An Vương và các quan viên trong triều cùng khắp nơi, số tiền nhiều đến mức khiến người ta kinh ngạc. Thái tử còn gì mà không hiểu. Đầu tiên khống chế Trấn Vũ tướng quân, ngay sau đó sai người ngày đêm cấp tốc đến An Dương, đến nơi trước khi An Vương về, tịch thu phủ An Vương. Không chỉ tìm thấy long bào mà An Vương tự chế, còn phát hiện hắn âm thầm luyện binh và tích trữ vũ khí. Chứng cứ phản loạn rõ ràng. An Vương và cả đoàn tùy tùng bị bắt về kinh ngay trên đường trở về. Giấc mộng một người dưới vạn người trên của Lý Mặc Bạch vừa mới nhen nhóm đã bị ta bóp nghẹt. Hắn ta quá tự tin. Ta không có chứng cứ, nhưng ta có thể ngụy tạo mà. Đêm trước khi Lý Mặc Bạch bị chém đầu, ta đến ngục thăm hắn ta. Hắn ta mơ màng tựa vào tường, cứ liên tục đập đầu vào, miệng lẩm bẩm, không đúng, sai ở đâu rồi, không thể như thế này, không thể nào. Thấy ta, hắn ta cũng chẳng phản ứng gì, tự giễu cười nhạt, ngươi đến để cười nhạo ta sao? Ta đến để ngươi chết mà hiểu rõ mọi chuyện. Hắn ta đột nhiên bừng tỉnh, không thể tin nổi, trừng mắt nhìn ta, là ngươi, rồi lại lắc đầu. Không thể nào, ngươi không thể biết cuốn sổ đó phải 10 năm sau mới xuất hiện. Kiếp trước quả thực có một cuốn sổ như vậy, sau khi An Vương bị xử trảm, Lý Mặc Bạch đã giấu riêng cuốn sổ không nộp lên. Hắn ta muốn dùng nó để kiềm chế những quan viên từng có tư thông với An Vương, ép họ phải phục tùng mình. Còn về cái chết của Mục Thái Phi, hắn ta cũng chưa từng nói với ta. Là Noãn Noãn nói cho ta biết, ta bình thản nhìn hắn, ngươi coi Noãn Noãn như người thế thân, cái gì cũng nói với nàng, nhưng nàng lại nói hết với ta. Cuốn sổ là ta giả tạo, ngay khi trở về, ta đã dựa theo ký ức kiếp trước mà ghi lại nội dung trong cuốn sổ đó, tuy không hoàn toàn chính xác nhưng cũng được 7-8 phần. Lý Mặc Bạch bật cười lớn, thì ra là vậy. Ta lại thua trong tay người con gái mà ta yêu nhất. Hắn ta cười đến chảy nước mắt. Ta cũng cười, ngươi đừng xúc phạm Noãn Noãn nữa, ngươi có tư cách gì để yêu nàng? Còn Kinh Tước, ngươi chắc hẳn không biết, kế hoạch của ta thành công thuận lợi như vậy, phần lớn nhờ vào sự hợp tác của nàng ta.
Kinh Tước. Hắn ta phẫn nộ, con tiện nhân đó, ta có lỗi gì với nàng ta, tại sao nàng ta lại phản bội ta? Nàng ta là nha hoàn mà ta cưới được Trạng Nguyên, nàng ta còn gì không hài lòng. Tiện nhân, gọi nàng ta đến gặp ta, gọi nàng ta đến gặp ta. Sợ rằng nàng ta không đến được đâu, ta đáp, nàng ta đã khai ra tất cả, thái tử miễn tội chết cho nàng ta, giờ nàng ta đã gả cho một thương gia giàu có nơi xa, đã đi từ lâu rồi. Chỉ có điều đáng thương cho mẫu thân ngươi, không cần đến việc chu di tam tộc, chỉ vì bị ngươi làm tức chết rồi. Hắn ta sững sờ, một lát sau lại nổi điên, ngươi là đồ đàn bà độc ác, độc ác. Mẫu thân ta chưa bao giờ làm gì hại ngươi, tại sao ngươi lại hại chết bà ấy? Ta phải giết ngươi. Ngươi nói gì vậy? Ta hỏi, ngươi hại chết mẫu thân ngươi là chính ngươi, là ngươi muốn tạo phản, liên quan gì đến ta? Hắn ta vô lực ngồi sụp xuống đất, ánh mắt vô hồn, chỉ còn hai hàng lệ đục ngầu. Ta quay người bước đi 2 bước, rồi lại quay lại, suýt nữa quên nói với ngươi, nghĩa phụ của ngươi, Đặng Như Thịnh, cũng là người của ta. Nửa năm sau khi Lý Mặc Bạch chết, ta và Triệu Tư Tắc thành thân. Ngay sau đó, Tùy Noãn gửi cho ta 1 vạn lượng bạc làm quà cảm ơn ta đã cứu cả gia đình nàng. Đêm động phòng hoa trúc, huynh ấy hỏi ta, giả sử, ta nói giả sử thôi, nếu lúc đó Lý Mặc Bạch cầu hôn nàng sẽ đồng ý chứ? Ta không chút xấu hổ mà nói dối, tất nhiên là không rồi, hắn sao có thể so với chàng được, ta sao có thể chọn hắn? Hơn nữa, ta biết từ nhỏ chàng đã thích ta. Huynh ấy ngượng ngùng, vậy sao nàng chưa bao giờ nói với ta? Bởi vì tình yêu của ta bắt đầu từ khi chúng ta thành thân mà. Ta hỏi huynh ấy, sao bỗng dưng lại hỏi chuyện này? Ta mơ thấy một giấc mơ, huynh ấy hôn ta, sợ chết khiếp, nhưng may là chỉ là mơ thôi. Toàn Văn Hoàn. Vậy là chúng ta vừa cùng nhau đi qua một hành trình đầy cảm xúc với Nam Cẩm Bình, từ nỗi đau bị phản bội, ngọn lửa báo thù, đến những tia hy vọng le lói về một khởi đầu mới. Các bạn cảm thấy thế nào về con đường đòi công lý của nàng? Liệu bạn có ủng hộ những quyết định táo bạo của Nam Cẩm Bình, hay cảm thấy day dứt trước những mất mát mà nàng phải đánh đổi? Mình rất muốn nghe suy nghĩ của các bạn. Hãy để lại cảm nhận trong phần comment để chúng ta cùng bàn luận về những plot twist đỉnh cao và những khoảnh khắc khiến trái tim bạn rung động nhé. Đừng quên theo dõi kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện ngôn tình hấp dẫn khác, nơi cảm xúc và số phận đan xen đầy bất ngờ. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình trong đêm khuya hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo. Thân ái chào tạm biệt.